Chào các bạn, hôm nay mình và các bạn sẽ lang thang browsing trên Claude Club, xem Claude Club có gì và ngoài thế giới kia đang thế nào. OpenClaw là open source được tạo bởi anh Peter Steinberger nên không phụ thuộc vào bị quản lý bởi bất kỳ tổ chức nào. OpenClaw là cánh cổng AI của bạn kết nối với thế giới ngoài kia và Internet. Vì OpenClaw là open source nên Claw được đóng góp từ tất cả mọi người trên thế giới. Bạn có thể tải tất cả skill ở trên Claw Club tại vì không ai quản lý nên những skill có thể mang độc hại nên lưu ý giữ an toàn cho máy tính của mình. Và bây giờ let's do it. Trên Claw Club bạn có thể thấy có rất nhiều skill từ mình đang sort by most downloaded. Đây là của anh skill này là Self-Improve Agent. Hôm nay mình sẽ cố gắng tải cái skill này về con OpenClaw này của mình. Vâng, ở trên đây có rất nhiều à, skill hay, ví dụ như Connect với GitHub. Skill này có thể có phép bạn kết nối với Gmail và tất cả mọi thứ ở trên Gmail như trên Google như Calendar Driver và Contacts, Sheets and Docs. Và đây, người này chính là anh tạo ra OpenClaw, Peter Steinberger. Nên mình nghĩ skill này sẽ trust. Và một số skill về thời tiết, một số skill về bạn có thể kết nối với uh, Nano Banana Pro của Gemini, một số skill về Baidu, China Web Search, một số skill về có rất nhiều skill về Creator, Cell Phone, rồi Gateway rồi mọi thứ. Ở trên đây bạn có thể nhìn thấy Form, rồi bạn có thể thấy Workflows, DevTools, Connect to Database, Security, rồi Automation, rồi tất cả mọi thứ ở đây. Sơ qua về về skill hôm nay mình sẽ install cùng các bạn là skill về Self Improvement Agent. Skill này được nhiều lượt tải nhất và đứng đầu trong tất cả các skill. Vậy skill này làm gì? Mình đã dùng Copilot để đọc qua skill, tóm tắt skill này xem skill này có thể làm được những gì. Skill này biến AI của bạn thành một agent tự học. Nó ghi lại lỗi và tự tự sửa và tạo feature request sau mỗi section để lần sau không mắc phải nữa. Và nó sẽ tự thông minh hơn và tự improve bản thân. Nó sẽ làm gì? Nó sẽ duy trì ba file trong thư mục là learning, là bài học kiến thức mới và best practice. Thứ hai là errors, lệnh đã thất bại và lỗi lỗi tích hợp API and tools. Thứ ba là request feature request là tính năng yêu cầu user, tính năng tính năng user yêu cầu mà chưa có. Rồi nó sẽ hoạt động như thế nào? Mỗi entry metadata có là priority, là có danh này, có status, là có status, có parent key để đi up. Nếu cùng một lỗi xảy ra 3 lần nó sẽ gợi ý promoted lên system form, là sẽ lưu trên hệ thống à, của bạn, lưu thêm biến con làm con AI của bạn thông minh hơn để nó sẽ biến thành một luật lệ vĩnh viễn để sẽ nó không bao giờ bị lỗi nữa. Nó có thể chuyển à, có workflow để chuyển learning thành skill, là nó học được cái gì nó tự chuyển đổi thành skill cho bạn luôn. Theo mình mấy clip mình trước mình tự tạo mấy skill cho mình, bây giờ nếu nó gặp lỗi nhiều quá nó có thể tự biến lỗi đấy, hoặc là tự thấy nó học cái gì mới nó tự biến thành skill cho bạn luôn. Nó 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 trigger tự động khi nào nó xảy ra, khi mà khi mà lỗi có lệnh bất ngờ, user sửa lỗi, mình tự sửa lỗi ở trên channel của mình, nó tự động ghi nhớ và học hỏi. Thứ ba là khi mà mình yêu cầu những tính năng mới, hoặc là khi nó có API hoặc là tool bị lỗi, sẽ cài đặt như thế này. Vậy hôm nay mình sẽ cài đặt thử xem trên con AI, con workspace của mình xem có được không. Mình sẽ mình copy cái install setup này và mình vứt ở trên con OpenClaw của mình. Xong,
Vậy là xong sau khi mình cấp một số quyền truy cập cho OpenClaw để nó truy cập và tạo và install cái skill này. Bây giờ nó đã create 3 cái log file setup cho mình ở trên và nó đã create một cái Self Improve Agent ready. Đây là những file mà mình vừa bảo bên trên. Và form now nó sẽ automatically log this file when tự động update những file này khi mà có lỗi xảy ra, khi command fail, khi mà mình nói với nó là no, no, mày làm sai rồi, mình phải làm như thế này này. Và khi mình request a couple, mình làm cái gì đó mà nó không có khả năng, ví dụ như mình muốn kết nối với Facebook hoặc là Google như cái skill mà Peter anh có, hoặc là discover a new approach là một cái approach mới, hoặc là cái knowledge của nó out of date rồi, cần update, đó nó sẽ tự động improve và thông minh hơn. Để mình check xem mà trên Visual Studio Code xem uh, cái skill này có create đúng hay không. Đây mình sẽ có self improving skill này, đây nó sẽ ở đây, và nó sẽ có một số script như là đây Claude Cup Access. Đây là những file mà mình vừa bảo, nó sẽ tự động learning, và đây là cái hook mà 4 cái tiêu chí mà mình vừa đề ra, khi nào nó sẽ tự động thông minh hơn. Và đây là một số file để nó log data, nếu mà chuyện gì xảy ra thì nó sẽ tự động thông minh hơn. Và đây là skill, nó sẽ trên file skill này thì explain tất cả mọi thứ ở ở trên skill này, là nó sẽ phải làm gì, bắt đầu hoạt động như thế nào, và setup như thế nào, cách tải, cách mọi thứ, structure như thế nào. Đó, thế thôi. Và đó là cách mình setup làm thế sao để install a new skill trên Claude Code. Thank you. Mình luôn có form setup cho mỗi skill ở dưới mô tả. Nếu bạn có ý tưởng nào hay, hãy comment phía dưới. Nhớ like, comment, subscribe để mình có thêm động lực làm những video tiếp theo. Thank you.